Thưa quý vị và các bạn, ngày 18 tháng 2, Công an Hà Nội cho biết, Công an phường Yên Nghĩa vừa phát hiện, lập hồ sơ xử lý một trường hợp đốt pháo hoa trái phép trong thời điểm giao thừa Tết Bính Ngọ 2026, bảo đảm nghiêm an ninh trật tự trên địa bàn. Theo thông tin từ Công an phường Yên Nghĩa, khoảng 0h17 phút ngày 17 tháng 2, trong quá trình tuần tra, kiểm soát phục vụ cao điểm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán, tổ công tác phát hiện tại khu vực ngõ 1092 đường Quang Trung, phường Yên Nghĩa, có tiếng nổ nghi do đốt pháo. 신사숙녀 여러분, 2월 18일 하노이 경찰은 옛니어 구경찰이 2026년 섣달 금음날 불법 불꽃놀이를 발견하고 사건을 접수했다고 밝혔으며, 이는 해당 지역의 보안과 질서를 엄격하게 보장하는 것이었습니다. 예능야, 옛니어 구경찰의 정보에 따르면 2월 17일 오전 0시 17분경 설 연휴 동안 안전과 질서를 보장하기 위해 피크 서비스를 순찰 및 통제하는 과정에서 실무그룹은 1092 콩충스트리트 옛니어 구 골목 지역에서 불꽃놀이로 인한 것으로 의심되는 폭발을 발견했습니다. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định anh NGT, sinh năm 1970, là người trực tiếp thực hiện hành vi đốt pháo hoa trái quy định. Tại hiện trường, Công an thu giữ xác pháo và ghi nhận loại pháo được sử dụng là pháo hoa không do Bộ Quốc phòng sản xuất, không thuộc danh mục được phép sử dụng theo quy định hiện hành. Làm việc với cơ quan công an, anh NGT khai nhận đã đặt mua một hộp pháo hoa kích thước 18cm x 18cm x 12cm qua mạng xã hội từ khoảng 2 năm trước, sau đó cất giấu tại nhà. Đến thời điểm giao thừa Tết Bính Ngọ 2026, anh T mang pháo ra đốt thì bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt quả tang. 당국은 조사 결과 불법 불꽃놀이를 직접 펼친 사람은 NDT 1970년생 C라고 판단했다. 경찰은 현장에서 폭죽을 압수했으며 사용된 폭죽의 종류는 국방부에서 생산한 것이 아니며 현행 규정에 따른 사용 허가 목록에도 없는 것으로 기록했다. NED TC는 경찰과 협력해 약 2년 전 소셜 네트워크를 통해 18cm x 18cm x 12cm 크기의 폭죽 한 상자를 주문한 후 집에 숨겼다고 시인했습니다. 2026년 섣달 금음날 TC는 폭죽을 폭로했다가 당국에 적발됐다. Công an Hà Nội cho biết, hành vi đốt pháo hoa không đúng quy định tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, gây cháy nổ và ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại khu dân cư, đặc biệt trong thời điểm cao điểm lễ, Tết. Theo quy định của pháp luật, chỉ các loại pháo hoa do doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng sản xuất, kinh doanh hợp pháp và không gây tiếng nổ mới được phép sử dụng trong một số trường hợp cụ thể. Việc tự ý mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo hoa không rõ nguồn gốc, không đúng quy định có thể bị xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự tùy theo tính chất, mức độ vi phạm. Hiện Công an phường Yên Nghĩa đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý trường hợp trên theo quy định của pháp luật. Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân chấp hành nghiêm các quy định về quản lý, sử dụng pháo, tuyệt đối không mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo trái phép dưới mọi hình thức. Trong thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra, kiểm soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô. 하노이 경찰은 규정을 위반하여 불꽃놀이를 하는 행위는 잠재적인 안전 위험을 초래하여 화재와 폭발을 일으키고 특히 성수기 및 설 기간 동안 주거 지역의 보안 및 질서 상황에 직접적인 영향을 미친다고 밝혔습니다. 법에 따르면 국방부 산하 기업이 합법적으로 생산, 거래하고 폭발을 일으키지 않는 폭죽만 특정한 경우에 사용할 수 있다. 출처를 알 수 없는 불꽃놀이를 임의로 구매, 판매, 보관, 사용하거나 규정을 위반하여 사용하는 행위는 위반 사항의 성격과 심각도에 따라 행정제재 또는 형사 기소될 수 있습니다. 현재 옛니어 구경찰은 법률 규정에 따라 위 사건을 처리하기 위해 서류를 작성하는 중입니다. 하노이시 경찰은 사람들에게 불꽃놀이 관리 및 사용에 관한 규정을 엄격히 준수할 것을 권고합니다. 어떤 형태로든 불법 불꽃놀이를 구매, 판매, 보관, 운송 또는 소각하지 마십시오. 앞으로도 기능부는 계속해서 순찰과 통제를 강화하고 위반 사항을 신속하게 감지하고 엄격하게 처리하여 수도의 보안, 질서 및 사회 안전을 보장하는 데 기여할 것입니다.